Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 167, ngay khi Hoắc Vũ Hạo cùng Đường Vũ Đồng xuất hiện thì ngay lập tức Quất Tử đã lệnh cho đám thuộc hạ chuẩn bị nghênh chiến. Tiếp theo, mở đầu tập 168, chúng ta đã thấy Hoắc Vũ Hạo bị đám người Nhật Nguyệt Đế Quốc bao vây bên dưới. Trong tay bọn chúng, hàng loạt món hồn đạo khí trực tiếp nhắm vào mục tiêu. Ngay sau đó, từ trong doanh trại, thân ảnh nhỏ nhắn của Quất Tử khoác trên mình bộ giáp hồn đạo khí đỉnh phong cấp 9, chậm rãi bước ra. Nhìn hai người lơ lửng trên không trung, thanh âm cô ta lạnh lẽo vang lên quát: Hoắc Vũ Hạo, biết điều đi, ngươi chỉ có hai sự lựa chọn, thần phục hoặc là bỏ mạng ở đây. Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo đứng giữa không trung, mặt lạnh tanh rồi mới lạnh lùng đưa ra một cuộc đổ ước với Quất Tử. Trận chiến này, Hoắc Vũ Hạo nói hắn sẽ một mình đối phó với 10 người của Nhật Nguyệt Đế Quốc. Hơn nữa, toàn bộ quá trình không cần nghỉ ngơi. Nếu Vũ Hạo thắng liên tiếp 10 trận thì Quất Tử phải rút quân và bảo đảm trong 3 năm không động binh với Thành Sử Lai Khắc, nhưng nếu thua trong vòng 10 trận, sinh tử của hắn sẽ do Nhật Nguyệt Đế Quốc tùy ý định đoạt. Nghe được những lời này của Hoắc Vũ Hạo, đến Quất Tử cũng phải ngạc nhiên. Tuy vậy, cô ta vẫn chậm rãi hỏi lại, Hoắc Vũ Hạo lấy gì để cược? Đáp lại, Hoắc Vũ Hạo gần giọng quát, bây giờ mạng của ta đã đủ chưa? Thanh âm này vừa dứt, ngay cả Kính Hồng Trần cũng phải thốt lên nói, thằng nhóc này phát rồ rồi. Thế nhưng, tất cả mọi người không biết thực ra đây hoàn toàn là màn kẻ tung người hứng, diễn kịch của Hoắc Vũ Hạo và Quất Tử. Kẻ thực sự mà họ muốn đối phó chính là kẻ thù chung, Thánh Linh Giáo. Và để hoàn toàn kéo Thánh Linh Giáo xuống nước, Hoắc Vũ Hạo trực tiếp lấy ra hai món báu vật vô giá làm bàn cược. Một là cương thi băng hùng vương Tiểu Bạch có chiến lược cấp hung thú, hai là thần khí thực sự thần lộ đao. Hai thứ này có sức hấp dẫn chí mạng đối với Tà Hồn Sư. Quả nhiên, giáo chủ Thánh Linh Giáo Trung Ly Ô lập tức không kìm nén được nữa. Lúc này, Quất Tử cũng thuận nước đẩy thuyền, nhân cơ hội dụ dỗ Trung Ly Ô lập quân lệnh trạm. Trung Ly Ô hoàn toàn không để Vũ Hạo vào mắt, cho rằng một người trẻ tuổi hơn 20 tuổi làm sao có thể hoàn thành trận chiến 1 chọn 10. Hắn không nói hai lời, lập tức ký ngay quân lệnh trạm mà không biết rằng bản thân đã từng bước rơi vào bẫy. Và cứ thế, cuộc đổ ước của hai bên đã sẵn sàng. Trận chiến đầu tiên cũng bắt đầu. Trên không trung, Hoắc Vũ Hạo cũng đã chờ sẵn. Đối thủ đầu tiên của Hoắc Vũ Hạo là siêu cấp đấu la 96 cấp đến từ Thánh Linh Giáo Ô Vân. Lão già Ô Vân này rất tự cao tự đại, thậm chí không thể mở võ hồn chân thân, cứ nghĩ là có thể dễ dàng hạ gục Hoắc Vũ Hạo. Nhưng ngay sau đó, chưa kịp phản ứng, lão đã bị Hoắc Vũ Hạo tung một chuỗi liên hoàn tấn công tinh thần hạ gục trong chớp mắt. Nguyên nhân rất đơn giản, Vũ Hạo ngày nay đã sở hữu song hồn hạch âm dương hỗ hộp bổ, tinh thần lực càng bước vào tầng thứ khủng bố của cực hạn đấu la. Tinh thần lực kết hợp với cực trí chi băng đã trực tiếp xóa sổ Ô Vân. Nhưng cũng phải trách Ô Vân tự mình khinh địch, hắn cũng thực sự không ngờ tinh thần lực của Vũ Hạo lại có thể sánh ngang với cực hạn đấu la. Phía bên kia, trơ mắt nhìn tổn thất một vị siêu cấp đấu la, Trung Ly Ô hoàn toàn ngồi không yên nữa. Vậy nên từ trận thi đấu thứ hai, Trung Ly Ô đã bắt đầu cho đám Tà Hồn Sư bên phe mình sử dụng đến hồn đạo khí cấp 9. Tiếp theo, hắn lập tức phái ra cường địch thứ hai, siêu cấp đấu la 97 cấp, phó giáo chủ Thánh Linh Giáo Phượng Lăng. Võ hồn của Phượng Lăng là Tà Hỏa Phượng Hoàng cực kỳ bá đạo, thực lực thâm sâu khó dò. Ngay cả các tốc lão của Hải Thần Các Sử Lai Khắc đang xem chiến cũng phải toát mồ hôi hột thay cho Vũ Hạo âm thầm truyền âm nhắc nhở nói. Thực lực của người này không tầm thường, Vũ Hạo phải cẩn thận đấy. Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo cũng phải gật đầu bởi vì hắn biết võ hồn của Phượng Lăng chính là tà võ hồn Tà Phượng Hoàng thuần túy. Cấu hình hồn hoàn là 3 tím 5 đen, 1 đỏ và cũng ít ai biết cô ta còn là bạn gái cũ của viện trưởng Ngôn Thiểu Triết. Sống già đầu nên mụ ta cũng rất thông minh. Rút kinh nghiệm từ thất bại thảm hại của Ô Vân, Phượng Lăng vừa lên sân đã cực kỳ cẩn thận. Mụ ta không chỉ đeo sẵn hồn đạo khí cấp 9 chuyên khắc chế tấn công tinh thần từ trước, mà còn lập tức mở võ hồn chân thân, tung toàn lực tấn công anh sát. Tuy nhiên, trước khoảng cách thực lực tuyệt đối, tất cả đều là vô ích. Vũ Hạo dựa vào sức mạnh cực trí liên tục không ngừng từ song hồn hạch, cưỡng ép phá vỡ lớp phòng ngự của Tà Hỏa Phượng Hoàng, một đòn bắt sống Phượng Lăng. Lý do Vũ Hạo nương tay không lấy mạng mụ ta có mục đích vô cùng rõ ràng, muốn lấy đó làm con bài mặc cả để đổi lấy Mã Tiểu Đào. Đáng tiếc, kẻ độc ác như Trung Ly Ô căn bản không quan tâm đến sự sinh tử của Phượng Lăng nên đã dứt khoát từ chối trao đổi. Nhưng hắn lại đưa ra một điều kiện khác, đó là có thể để Mã Tiểu Đào đích thân ra sân ở trận tiếp theo. Còn về việc có thể chiến thắng và đánh thức Mã Tiểu Đào hay không thì phải xem Hoắc Vũ Hạo có bản lĩnh đó hay không rồi. Vậy thì tiếp theo diễn biến sẽ hấp dẫn thế nào nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong những tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!